Hai đứa bạn thân thì luôn có. Một đứa học giỏi, một đứa học ngu. Một đứa nhà giàu, một đứa nghèo rớt mồng tơi. Một đứa như cột điện, một đứa lùn thấy mụ nội. Một đứa gầy như con khô, còn một đứa không khác gì con heo.